Trước khi niền á thì là nó hơi thưa ra một tí và nó hơi xìa ra phía trước. Em tên là Thêm, đang là nhân viên kinh doanh do một người quen giới thiệu ạ. Bên mình vẫn là được nhất rồi chứ không có cái gì phải chê nữa. Điều kiện thì tốt, nhân viên chăm sóc khách hàng cũng rất là ok rồi. Quá trình ăn uống thì chỉ là một cái phần của giai đoạn đầu thôi, chứ qua giai đoạn sau thì mình ăn uống bình thường chứ không có ảnh hưởng gì hết. Mình nên tránh ăn những vật mà to và cứng thì là nó sẽ dễ bị rớt mắc cài hơn. Thời gian niền thì cũng nhanh nè, chớp mắt cái qua 2 năm rồi.